Vợ chồng Phú Lê đã bị bắt. Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa phối hợp với một số đơn vị liên quan bắt vợ chồng Phú Lê để phục vụ công tác điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Chiều ngày 6 tháng 8, theo một số nguồn tin của phóng viên cho biết, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa phối hợp với một số đơn vị bắt Lê Văn Phú, hay còn gọi là Phú Lê, 40 tuổi, quê ở Yên Bái, và Lạ Thúy Kiều, vợ của Phú Lê, để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Và theo nguồn tin trên, vào khoảng 20h30 tối ngày 5 tháng 8, thì lực lượng công an đã bắt Phú Lê và Thúy Kiều tại quận Hoàng Mai, Hà Nội. Trước đó thì hot girl xăm trổ Đào Chi Lê, tên thật là Trần Thị Đào, 30 tuổi, quê ở xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội, trình báo gia đình chị bị một nhóm xã hội đen đến tận nhà hành hung, khiến bà Nguyễn Thị Nga, 69 tuổi, mẹ của chị Đào, và bà Nguyễn Thị Bé, 67 tuổi, là em gái của bà Nga, bị thương phải nhập viện điều trị. Và theo chị Đào, chị và vợ chồng Phú Lê ở quận Hoàng Mai quen biết nhau khi thực hiện một số sản phẩm hài Tết trên YouTube vào năm 2017. Sau đó thì Thúy Kiều nhiều lần mời Đào Chi Lê về nhà để quảng bá cho sản phẩm của mình. Và sau một thời gian hợp tác thì chị Đào tách ra làm riêng, thì bị vợ chồng Phú Lê nói xấu và gây ảnh hưởng đến công việc và cuộc sống. Và bức xúc, ngày 18 tháng 7 thì chị Đào đã phát trực tiếp trên trang Facebook cá nhân của mình, nói ra những suy nghĩ thắc mắc của mình tại sao lại bị đối xử như vậy. Và ngay trong tối ngày 18 tháng 7 thì Thúy Kiều đã huy động đàn em đến tìm gặp Đào Chi Lê để đe dọa và xúc phạm, treo thưởng ai đánh chị Đào sẽ được thưởng 20 triệu đồng. Và không chấp nhận cuộc hẹn để nói chuyện hòa giải của chị Đào, vợ chồng Phú Lê đã cử đàn em khủng bố bằng tin nhắn, điện thoại nhằm đe dọa và truy tìm để hành hung. Trưa ngày 3 tháng 8 thì một nhóm người lạ mặt đi trên một chiếc xe ô tô và 2 xe máy về cụm 9 xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, tìm vào nhà mẹ đẻ của chị Đào để vừa mua chó. Và khi bà bé bước ra thì bị các đối tượng dùng tuyết sắt đánh liên tiếp vào người. Tiếp đó thì nhóm người này thấy bà Nga bước ra liền hỏi có phải mẹ của con Đào Chi Lê hay không. Và vừa dứt câu phải có chuyện gì thế các anh, thì bà Nga cũng bị vú tuyết sắt liên tiếp vào người. Và theo chị Đào, sau khi hành hung mẹ và dì thì nhóm này còn nói mày về nói với con Đào là đừng có lôi tên anh chị tao ra, không chết mẹ chúng mày đấy, rồi bỏ đi. Bà Nga và bà bé sau đó đã được đi cấp cứu. Phú Lê được biết đến với bề ngoài khá bặm trợn, đầu chọc lóc, cơ thể phủ kín những hình xăm. Và điều gây chú ý hơn là xuất hiện trên các clip livestream trên mạng xã hội và cả YouTube. Số trang sức bằng vàng của Phú Lê đeo trên người, cùng vòng cổ hình đại bàng, nhẫn, lắc tay, đồng hồ, thậm chí là dây thắt lưng. Phú Lê còn lọt vào top nổi tiếng trên mạng xã hội như là Khá Bảnh, Phúc So hay là Huấn Hoa Hồng. Phú Lê bắt đầu được biết đến nhiều hơn khi tham gia bộ phim Bom Tấm Chạm Mặt Giang Hồ dài gần 50 phút, được đóng vai chính, cùng với sự góp mặt của một số nghệ sĩ nổi tiếng và giới giang hồ, và được tung lên kênh YouTube vào tháng 1 năm 2019. Tập phim này chỉ trong vòng một thời gian ngắn cũng đã thu hút tới 26 triệu lượt xem. Và tiếp nối thành công thì tháng 2 năm 2019, Phú Lê tiếp tục tung ra phim ca nhạc Đời Là Thế Thôi. Và chỉ sau một thời gian ngắn thì MV này đã thu hút tới 68 triệu lượt xem. Và hiện tại thì trên trang cá nhân của Phú Lê có hơn 400.000 người theo dõi. Ngoài ra thì Phú Lê còn tung ra rất nhiều MV ca nhạc nhằm thu hút người xem. Và không những vậy thì thời gian gần đây Phú Lê còn đi biểu diễn ở một số tỉnh thành như ca sĩ chuyên nghiệp và luôn có sự tháp tùng của vợ là Lạ Thúy Kiều. Và dựa vào sự nổi tiếng này thì hai vợ chồng thường xuyên livestream trên mạng xã hội để bán hàng online và đã thu hút được hàng nghìn người xem, bình luận và đặt mua sản phẩm của mình. Dân mạng thở phào khi vợ chồng ca sĩ giang hồ Phú Lê bị bắt. Ngày 6 tháng 8 thì cư dân mạng dậy sóng trước thông tin ca sĩ, diễn viên nghiệp dư Triệu Viu, Phú Lê và Lê Thúy Kiều, tức vợ của Phú Lê, bị công an thành phố Hà Nội bắt giữ để phục vụ công tác điều tra. Và nhiều cư dân mạng đồn đoán rằng vợ chồng của Phú Lê bị bắt sau khi đã cử đàn em đến hành hung gia đình hot girl Đào Chi Lê, tức Trần Thị Đào, 30 tuổi, quê tại huyện Đan Phượng, Hà Nội, để giải quyết mâu thuẫn cá nhân, khiến mẹ và dì của Đào Chi Lê phải nhập viện cấp cứu. Mâu thuẫn với con mà lại đi đánh mẹ già và người thân của người ta thì còn đâu. Một tài khoản trên mạng xã hội bình luận: đánh người gây thương tích. Ngày 6 tháng 8 thì phản ánh với phóng viên Thanh Niên, chị Đào cho biết chị và vợ chồng Phú Lê quen nhau khi làm một số sản phẩm hài Tết trên YouTube. Và khi không còn hợp tác với nhau thì chị Đào tách ra làm riêng, thì bị vợ của Thúy Kiều quay ra nói xấu và gây ảnh hưởng tới cuộc sống cá nhân. Sau đó bị bức xúc, chị Đào đã phát livestream trên trang Facebook cá nhân để nói ra những suy nghĩ thắc mắc của mình, thì đã bị Thúy Kiều huy động đàn em đến tìm gặp để đe dọa, xúc phạm và không chấp nhận cuộc hẹn gặp nói chuyện để hòa giải của chị Đào. Vợ chồng Phú Lê đã cử đàn em đến khủng bố tinh thần và điện thoại. Trưa ngày 3 tháng 8 thì một nhóm người lạ mặt đi ô tô cùng với 2 xe máy
tìm về nhà bà Nguyễn Thị Nga, 69 tuổi, là mẹ của chị Đào để vừa mua chó. Khi bà Nguyễn Thị Bé, 67 tuổi, là em gái của bà Nga bước ra, thì lập tức bị những người này dùng tuyết sắt vụt liên tiếp vào người. Tiếp theo thì nhóm này hỏi bà Nga có phải là mẹ của con Đào Chi Lê hay không. Bà Nga vừa dứt câu phải "có chuyện gì thế các anh" thì đã bị vụt liên tiếp. Sau đó thì nhóm này nói với hai nạn nhân: "Mày về nói với con Đào là đừng có lôi tên anh chị tao ra." Một lãnh đạo công an thành phố Hà Nội xác nhận với phóng viên, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ cả vợ chồng Phú Lê tối ngày 5 tháng 8 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Hiện tại thì cơ quan chức năng đang làm rõ những người có liên quan để xử lý theo quy định. Khổ trước sướng sau thế càng đau. Phú Lê tên thật là Lê Văn Phú, 40 tuổi, quê ở Yên Bái và hiện tại thì đang sống tại Hà Nội, và được giới trẻ biết đến như là một ca sĩ giang hồ, diễn viên nghiệp dư với rất nhiều bài hát, phim ca nhạc nói về giang hồ. Và trong đó thì có được rất nhiều bài hát được nhiều quán cà phê hay mở. Đời là thế thôi với câu hát kinh điển mà các 9x 10x thuộc lòng: khổ trước sướng sau thế mới giàu. Hiện tại thì Facebook của Phú Lê có hơn 400.000 người theo dõi với nhiều hình ảnh đeo trang sức màu vàng kín người. Riêng kênh YouTube của Phú Lê đã có gần 2 triệu lượt đăng ký và đăng tải những tác phẩm âm nhạc, phim ca nhạc với nội dung giảng giải đạo lý, tình anh em giang hồ cùng với rất nhiều cảnh quay bạo lực, nhưng có tới hàng triệu lượt xem. Đặc biệt, Phú Lê luôn được các dân chơi phát cuồng tôn sùng như là idol, với mối quan hệ khá thân thiết hay giao hảo với các giang hồ mạng. Chưa hết thì Phú Lê đã từng đóng phim trên YouTube Chặn Mặt Giang Hồ 1 chung với Đường Nhuệ, một bị can vừa bị bắt cách đây không lâu, với video với 35 triệu lượt xem. Trong khi đó thì Thúy Kiều, tên thật là Lã Thúy Kiều, 35 tuổi, quê ở huyện Bình Lục, Hà Nam. Facebook cá nhân của Thúy Kiều livestream bán hàng có gần 120.000 người theo dõi. Và hình ảnh vợ chồng Phú Lê ở đồn công an trong chiếc còng tay số 8 khi truyền thông đăng tải đã được cư dân mạng đồng tình, và thậm chí còn mỉa mai rằng sướng trước khổ đau thế càng đau. Và cái kết này làm rất nhiều người thở phào khi viết rằng: may quá anh đi rồi, con em 18 tuổi cứ xem YouTube là nhắc đến anh. Em cứ khủng hoảng và thầm mong ngày nào đó thì anh cũng sẽ có cái kết giống như các bạn của anh trên Facebook, để bọn trẻ con bình yên và không bị ảnh hưởng bởi các người như anh. Và một tài khoản khác còn viết rằng: mong công an vào cuộc cho các vợ chồng này bớt đi sinh sự, ra cả rồi còn lên mạng dạy đời làm hư lớp trẻ. Giang hồ mạng Phú Lê và những nhập nhèm trong hoạt động kinh doanh. Công ty trách nhiệm hữu hạn Kiều Thiên Pháp của vợ chồng Phú Lê đã từng bị cơ quan chức năng phạt 50 triệu đồng thu hồi giấy phép hoạt động vì sản xuất 4 tấn sản phẩm không được công bố chất lượng trước khi lưu thông trên thị trường. Giang hồ mạng Phú Lê mới bị công an thành phố Hà Nội bắt giữ, tên thật là Lê Văn Phú, sinh ngày 13 tháng 8 năm 1980, quê tại Yên Bái, hiện tại thì đang sinh sống và làm việc ở Hà Nội. Còn vợ của Phú Lê là Lã Thúy Kiều, sinh năm 1985, trú tại thôn Phú Đa, xã Bối Cầu, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam, là tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và tổng hợp Kiều Thiên Phát. Công ty này thì có trụ sở tại số 49 Thùy Lĩnh, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Và từ đây thì Phú Lê được giữ chức vụ phó giám đốc công ty Kiều Thiên Phát. Phú Lê được biết đến với vẻ ngoài khá bặm trợn, đầu trọc, cơ thể phủ kín những hình xăm. Và điều gây chú ý hơn là xuất hiện trong các clip livestream trên mạng xã hội và YouTube. Thì số trang sức, số vàng Phú Lê đeo trên người gồm có vòng cổ hình đại bàng, nhẫn, lắc tay, đồng hồ, thậm chí là dây thắt lưng. Phú Lê được giang hồ mạng xếp vào có số má ở trên mạng xã hội. Trước đó thì tháng 1 năm 2015, công ty trách nhiệm hữu hạn Kiều Thiên Phát bị cơ quan chức năng phạt 50 triệu đồng, thu hồi giấy phép hoạt động vì sản xuất 4 tấn sản phẩm không công bố chất lượng trước khi lưu thông trên thị trường. Ngày 8 tháng 7 năm 2015, thì Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả có mặt tại trụ sở kiêm xưởng sản xuất mỹ phẩm của công ty Kiều Thiên Phát tại địa chỉ 21 ngách 1/28, ngõ 49, phố Thùy Lĩnh, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, Hà Nội, và phát hiện ra đây có rất nhiều biểu hiện nghi vấn về sản xuất mỹ phẩm kém chất lượng. Và qua kiểm tra thì các cơ quan chức năng ghi nhận có khoảng 100 thùng giấy chứa các loại sản phẩm của doanh nghiệp mới sản xuất, tức là lô sản xuất tháng 6 năm 2015. Các thùng sản phẩm gồm có sữa tắm nước hoa cao cấp mang tên là Happy White, Lauren, nước rửa chén siêu nhân, nước giặt cao cấp siêu nhân và nước xả vải Softfresh. Và lúc này thì Lã Thúy Kiều chỉ xuất trình được phiếu công bố sản phẩm mỹ phẩm của hai nhãn hàng là Happy White và Lauren. Tại cơ sở sản xuất thì cơ quan chức năng thu nhận được rất nhiều tem nhãn hàng ghi xuất xứ Made in Germany, tem chống hàng giả của công ty và tem chống hàng giả của Bộ Công an. Và làm việc với cơ quan điều tra thì kế toán công ty cho biết công ty tự mua nguyên liệu và về tự pha chế ra các sản phẩm. Kiểm tra hóa chất thì cơ quan chức năng ghi nhận các hóa chất được đóng trong bao, hộp, thùng không ghi nhận nhãn hiệu, không tem, nhãn mác hoặc ghi bằng chữ Trung Quốc và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Công nghệ pha chế khá thô sơ, nhưng sữa tắm Lauren được gắn mác các sản phẩm cao cấp, được sản xuất theo công nghệ của Malaysia.